Xin chào, hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một loại quả nhìn giống như một bàn tay của tượng Phật, có tên là Phật thủ. Phật thủ là quả ăn trái, có hình dạng như bàn tay Phật, tên khoa học là Sakodaleti và thuộc chi cam chanh. Phật thủ có nguồn gốc từ Trung Quốc và Nhật Bản. Nó cũng được trồng phổ biến ở Việt Nam. Phật thủ thuộc cây thân gỗ nhỏ, có thể phát triển từ 2 đến 2,5 mét và cành có gai cứng, nhọn và ngắn. Lá có kích thước lớn, thuôn dài và màu xanh nhạt. Hoa nở 2-3 lần mỗi năm. Hoa màu trắng nhưng có màu hơi đỏ tía bên ngoài rìa cánh hoa. Thường mọc thành chùm và tỏa hương. Quả chín có màu vàng óng. Các ngón tay của Phật thủ đôi khi chứa một ít thịt. Quả có tính axit, thậm chí Phật thủ có thể xẻ, không có nước và hạt. Cây Phật thủ phát triển tốt nhất ở những vùng có khí hậu ôn đượm nhưng nhạy cảm với sương và nắng gắt, cũng như thời tiết khô hạn. Quả Phật thủ không chỉ được trưng bày trong mâm ngũ quả theo phong tục truyền thống của người Việt mà còn là loại quả có thể được dùng ăn tươi đối với quả có thịt ở phía trong. Tuy nhiên, phần lớn quả Phật thủ thường không có ruột và có nước, nên người ta lấy vỏ dùng để nấu chè giống như chè bưởi và làm mứt. Ngoài ra, theo đông y cho hay quả Phật thủ có tính ôn, vị, cay, chua và đắng, nên loại quả này được dùng để làm thuốc chữa được khá nhiều bệnh, đặc biệt là bệnh tiêu hóa, gồm các triệu chứng như đau bụng, ợ hơi, chứng đau ngực sườn, buồn nôn, đau gan, đau dạ dày, viêm loét dạ dày. Bệnh về đường hô hấp như ho suyễn, khó thở, ho đờm, viêm amidan, viêm phế quản mãn tính. Ngoài ra có thể hái Phật thủ khi vỏ còn xanh hoặc là vàng, rồi đem thái lát, phơi khô và bảo quản trong hũ kín, hoặc chế biến thành dạng bột dùng để làm thành thuốc chữa bệnh. Hơn nữa, bộ phận của cây Phật thủ như thân, lá, vỏ, quả đều chứa tinh dầu và nhiều chất như heptasis, limonit cùng với các loại vitamin C, B1, B12 và các khoáng chất đều có lợi cho sức khỏe. Phật thủ thường được xuất hiện trong những ngày lễ Tết bởi vì loại quả này mang ý nghĩa đặc biệt, tạo hương thơm nơi thờ cúng. Phật thủ thuộc giống cây ăn quả hoặc cam chanh, đồng thời lớp vỏ của nó thường rất dày nên càng giúp cho vỏ quả chứa thêm được rất nhiều tinh dầu và có thể giữ hương lâu. Đây là lý do vì sao Phật thủ có khả năng tạo hương thơm cho nơi thờ cúng, thoang thoảng mùi hương giống như vỏ quả cam quýt. Không những thế, quả Phật thủ cũng có mùi thơm nhẹ và rất dễ chịu. Quan niệm dân gian, Phật thủ là loại quả được trưng bày trên bàn thờ tổ tiên. Hương thơm quyến rũ và màu sắc đẹp mắt, các yếu tố này giúp giữ chân Phật và gia tiên ở lại trong nhà lâu hơn, nhằm phù hộ cho gia chủ về sức khỏe, công danh, sự nghiệp. Ngoài ra, trưng Phật thủ giúp không gian thờ cúng thêm sang trọng, thoáng đãng và trang nghiêm hơn. Cũng vì có hình dạng màu sắc đẹp mắt cùng với hương thơm quyến rũ, quả Phật thủ còn được dùng để bày lên mâm ngũ quả ngày Tết và thường được đặt ở vị trí trung tâm, ý cầu mong gia đình những điều may mắn. Trong Phật giáo có rất nhiều biểu tượng thể hiện các ý nghĩa khác nhau trong suốt quá trình tu đạo của các Phật tử. Phổ biến nhất là hoa sen được xem là biểu tượng của sự khai thông, đi từ cõi tăm tối cho đến cõi trong sáng. Phật thủ cũng có ý nghĩa của nó đặc biệt nhất là ở hình dạng quả, trông như bàn tay Phật đang che chở và ban phước lành cho gia chủ và các thành viên trong gia đình. Vì thế, sự xuất hiện của Phật thủ sẽ giúp cho gia chủ cảm thấy an tâm hơn khi được Phật che chở, thậm chí trong những ngày lễ Tết còn tăng thêm phần an vui và no ấm. Hãy đăng ký kênh và chia sẻ kênh giúp mình nhé mọi người.